các bạn, Amy đây, lại thêm một video clip nữa trong series Skincare Class. Nghe thấy là không biết là các bạn đã sợ chưa? Nhưng mà video clip này đảm bảo là cực kỳ hữu ích, vì đây là một chủ đề mà cũng rất nhiều bạn quan tâm. Đó là làm như thế nào để xử lý được sẹo mụn. Nói là sẹo mụn thôi, nhưng mà video clip này thì các bạn hoàn toàn có thể áp dụng cho bất kỳ một loại sẹo lõm và sẹo lồi nào. Mọc mụn thôi thì cũng đã rất là khổ rồi đúng không nào? Chỉ riêng việc là làm như thế nào để có thể đuổi hết tất cả các em mụn ra khỏi khuôn mặt xinh xắn của chúng ta, Amy đã thấy rất là cực nhọc rồi. Nhưng mà xử lý sẹo rồi thâm này sau mụn thì còn gian nan hơn thế rất nhiều, không những thế lại còn tốn tiền, tốn bạc, tốn thời gian nữa. Hy vọng với video clip này các bạn sẽ có thêm thông tin để có thể xử lý được sẹo tại nhà, hoặc nếu mà đi thăm khám tại spa, tại clinic, tại bệnh viện thì chúng ta cũng có sự lựa chọn sáng suốt hơn. Chúng ta bắt đầu thôi, và đừng quên subscribe YouTube channel của Happy Skin nhé. Đầu tiên nói về cơ chế hình thành sẹo từ mụn trứng cá. Nôm na thì các bạn hiểu rằng là khi mà chúng ta bị mụn, đặc biệt là những loại mụn nghiêm trọng như là mụn bọc, mụn nang vốn dĩ đã là bị viêm nhiễm rồi đúng không? Nhưng nếu chúng ta không xử lý đúng cách thì sẽ dẫn đến là viêm nhiễm trầm trọng hơn, bị vi khuẩn tấn công, và tổ chức nguyên bào sợi ở lớp bì sẽ bị tổn thương, không thể sản sinh đủ collagen và elastin, dẫn đến chuyện là không thể lấp đầy vết thương tự nhiên được. Hậu quả là sẽ để lại những hố lõm ở trên bề mặt da mà chúng ta gọi là sẹo lõm hoặc là sẹo rỗ. Còn ngược lại, trong một số trường hợp, ví dụ như là khi mà chúng ta bị thương này, những vết cắt này, thì trong quá trình làm lành vết thương, mô sẹo sẽ phát triển quá mức hoặc là sản sinh ra nhiều collagen elastin hơn bình thường, sẽ dẫn đến là tạo nên những nếp nhăn cứng và to hơn so với các vết ban đầu. Đó là tình trạng sẹo lồi. Sẹo mụn thì đã chia làm hai loại, đó là sẹo lõm do thiếu collagen và sẹo lồi do dư thừa collagen. Mà nói thật là em thấy là hầu như toàn sẹo lõm không à. Trong sẹo lõm thì đã chia ra làm ba loại, đó là sẹo lõm chân đá cứng gọi là ice pick, sẹo lõm chân tròn rolling và sẹo lõm chân vuông là box scar. Sẹo lõm chân đá nhọn là loại sẹo rất sâu, rất hẹp, khoảng 2 mm trở xuống. Sẹo này ăn rất sâu vào lớp bì của da, khiến da trông như là bị đâm sâu bằng những kim đá nhọn và nhỏ. Sẹo này thường được hình thành từ các mụn đầu trắng và mụn đầu đen. Thực ra thì trong các loại mụn ấy thì mụn đầu trắng và mụn đầu đen là những loại mụn mà gần như là dễ xử lý nhất rồi. Cho dù nó hơi dai dẳng một tí nhưng mà nó sẽ không có viêm nhiễm. Nhưng mà bằng một lý do nào đó, và thường lý do đó là chúng ta rất là táy máy và hay lấy tay cậy nặn không đúng cách, sẽ dẫn đến là lỗ chân lông bị viêm nhiễm nặng, rồi nang mụn bị phá vỡ và gây nên những sẹo lõm ở trên bề mặt. Lõm chân tròn là loại sẹo có chân sâu và miệng rộng hơn 4 đến 5 mm. Sẹo thường rộng và nông, được tạo ra bởi những tổn thương dưới bề mặt, làm những vết sẹo trông như những vết lượn sóng. Sẹo rỗ chân tròn thì thường được hình thành từ mụn viêm khi mà u nang đã ăn sâu vào lớp biểu bì, gây phá hủy làn da và sẽ tạo ra những mô sẹo khi mà nặng. Lõm chân vuông là những vết sẹo với đáy phẳng hoặc là hình oval, được hình thành có thể sâu hoặc nông, thường xuất hiện ở vùng má trong và má ngoài. Quá trình hình thành sẹo lõm chân vuông thì cũng là vì mụn trứng cá khi mà bị viêm phá hủy collagen, tổ chức da thì bị mất đi, không được nâng đỡ và tụt xuống. Còn sẹo lõm chân vuông mà nông hay là sâu còn tùy thuộc vào mức độ collagen bị mất đi nhiều hay ít. Sẹo lồi thì khác với sẹo lõm, tất nhiên rồi. Một cái thì lõm xuống, một cái thì lồi lên đúng không? Một cái thì là do thiếu hụt collagen, một cái là do tăng sinh collagen quá mức. Thường thì sẹo lồi rất là ít khi thấy ở trên mặt và chủ yếu ở nam giới nhiều hơn. Về hình dạng, sẹo lồi trông giống như một nhóm các mô nổi trên da và thường tiến triển to hơn những vết thương ban đầu. Nói trước về sẹo lõm nhá, thực ra phân loại ở bên trên ấy, em nói cho vui vậy thôi, các bạn biết cho vui vậy thôi. Còn khi mà nói về phần điều trị thì em sẽ chia ra làm hai loại dựa trên tình trạng của sẹo, đó là sẹo mới và sẹo nhỏ và sẹo lớn, sẹo sâu. Thì dựa vào hai loại như thế này, chúng ta sẽ tìm ra những biện pháp, những phương pháp điều trị cho thật phù hợp và đỡ tốn chi phí. Nếu mà bạn mới bị những vết sẹo nhỏ thì cũng đừng quá lo lắng, bởi vì đây là giai đoạn mà vẫn còn rất là dễ để xử lý. Và trước khi mà tìm đến những cơ sở uy tín, những spa, clinic để làm những biện pháp mà mạnh sâu ấy, thì bạn hoàn toàn có thể tự can thiệp ở nhà bằng việc là tập trung sử dụng những sản phẩm mà có tác dụng là trị sẹo, hoặc là những sản phẩm có thành phần mà tái tạo tế bào da, giúp tăng sinh collagen, elastin để lấp đầy bề mặt da một cách tốt hơn. Những sản phẩm tái tạo da hỗ trợ trị mụn hiệu quả thì phải kể đến có AHA này, em rất là thích là sản phẩm Alpha Skincare Serum 14%, rồi BHA này,
hoặc là retinoids. Ở trong số đó thì có những cái sản phẩm là retinol không kê đơn. Đây, ví dụ như là 1.5% cộng thêm cả vitamin C, vitamin E, rồi 1% cũng được. Và cuối cùng đó là vitamin C. Còn có cả tế bào gốc nữa. Còn đối với cả vitamin C thì em cũng đặc biệt là thích những sản phẩm có vitamin C. Vì làm sao? Vì vừa là chống lão hóa này, làm sáng da này, cũng lại tăng sinh collagen này. Có một sản phẩm mà em đã từng dùng cách đây 3 năm rồi, một cách tình cờ thế nào thì gần đây lại có thể tìm lại được em ý và lại dùng lại. Đó chính là một loại bột vitamin C có thể mix cùng với cả bất kỳ một sản phẩm nào mà chúng ta đang dùng. Thì em thấy là có hiệu quả vô cùng rõ rệt trong chuyện là làm mờ thâm cũng như là tái tạo da. Một số những sản phẩm mà điều trị sẹo có mặt ở trên thị trường, ví dụ như là Contract Bex này, hoặc là Hiroscar này, hoặc là Dermatex Ultra này, thì em thấy là thứ nhất là những sản phẩm này sẽ cực kỳ có hiệu quả trước khi mà sẹo hình thành. Cái thứ hai nữa là em thấy là sẽ có hiệu quả nhiều hơn đối với cả sẹo lồi, bởi vì thành phần chính của bạn là silicone mà, nên là có cảm giác giống như là một cái sản phẩm dạng kết cấu là gel silicone vậy đó. Thì ngoài ra thì nó cũng sẽ có một số những thành phần, ví dụ như là làm mờ vết thâm, ngăn chặn hình thành là thâm cũng rất là hiệu quả, ví dụ như là vitamin C cũng có luôn, rồi allantoin cũng làm dịu da, dưỡng da, vitamin E này, rồi cả chiết xuất rau má nữa. Nhưng mà nếu mà để nói rằng là mình đã có sẹo lõm rồi mà bôi những sản phẩm này lên nó sẽ làm đầy da, thì em nghĩ là thành phần chiết xuất rau má với cả vitamin C ở trong những sản phẩm này ấy, thì không mấy hiệu quả đâu. Và em nói thật là không thấy có một sản phẩm nào vừa có thể điều trị sẹo lồi mà lại vừa có thể điều trị sẹo lõm hết. Chẳng qua là những sản phẩm này sẽ giúp là ngăn ngừa hình thành sẹo, và em thì thấy là nó sẽ có tác dụng nhiều hơn trong chuyện là sẹo lồi. Thêm nữa, về những sản phẩm này có chứa nhiều silicone ấy, nên là nếu mà có dùng ở trên mặt thì em cũng sẽ chỉ sử dụng để điều trị điểm mà thôi. Nói chung là chỗ nào mà có vết thương mà lo sợ là hình thành sẹo ấy, thì chúng ta chấm ở trên đó, tránh chuyện là dùng quá nhiều xong rồi nhỡ lại gây bít tắc lỗ chân lông nữa. Còn một lưu ý nữa là không nên sử dụng những sản phẩm này trên vết thương hở nha. Chỉ sử dụng trên vết thương hở những sản phẩm mà có tác dụng là làm dịu và làm lành da thôi. Đối với cả những sẹo lõm, sẹo lâu năm, sẹo lớn á, thì những biện pháp ở trên chỉ mang tính chất bổ trợ thôi chứ còn không có mấy tác dụng. Đây, nói gì đâu xa, giữa trán em thì có một nốt sẹo lõm. Sẹo này là hồi ngày xưa bị thủy đậu, trong này gọi là trái lạ đúng không? Thế xong rồi mấy nốt trâu lại với nhau luôn. Thế là cuối cùng thành một cái sẹo từ hồi lớp 9 đến bây giờ mà nó vẫn không thể nào mà phẳng lì được. Nếu mà để thực sự là xử lý được chỗ này thì sẽ phải sử dụng những biện pháp can thiệp sâu công nghệ cao ở spa và clinic. Các biện pháp công nghệ cao phổ biến được dùng để điều trị sẹo lõm thì bao gồm có microdermabrasion, mài da vi điểm, chemical peels, thay da sinh học, dermafillers, tiêm làm đầy, microneedling, lăn kim và phi kim, subcision, bóc tách vi điểm và laser. Trong đó thì siêu vi mày mòm và thay da sinh học thì em cũng đã nói rất là chi tiết trong video clip hướng dẫn là trị thâm nám, tàng nham và đồi mồi rồi. Bạn nào mà chưa xem thì theo dõi lại ở đường link ở phía dưới nhá. Nhưng mà đấy, trong clip đó thì tự chung lại em nói rằng là chemical peels á, thực ra thì rất là tuyệt vời, rất là powerful, tức là cực kỳ là có hiệu quả luôn, vì rất là nhiều những nồng độ khác nhau và có thể xử lý được rất nhiều những vấn đề khác nhau. Quan trọng ý là phải tìm được đúng người và sử dụng những sản phẩm mà có chất lượng cao. Đầu tiên nói về dermafillers là tiêm làm đầy, thì cơ chế của phương pháp này đó là thay vì sử dụng những chất hoặc là những tác động để kích thích da tự tăng sinh collagen, lấp đầy lại những chỗ mà lõm ở trước đó, thì phương pháp này sẽ tiêm một chất đệm vào những vùng da mà đang bị lõm. Có 3 loại chất đệm được sử dụng để cấy vào da. Chất tạm thời thì có hyaluronic acid và collagen, có tác dụng tạm thời trong khoảng từ 3 cho đến 18 tháng. Chất bám vĩnh cửu như polylactic acid và calcium hydroxyapatite có thể duy trì được trên 2 năm. Chất vĩnh cửu không bị phân hủy sinh học như silicone, polyacrylamide, polymethacrylate và hydroxyethyl methacrylate. Trong số các loại chất vừa kể trên ý, thì lành tính nhất và an toàn nhất đó chính là HA và collagen. Da thì bởi vì là hai chất này thì rất là giống với cả thành phần HA và collagen có sẵn ở trong da của chúng ta rồi, nên là không giống với cả những chất làm đầy khác, thì chỉ là chất bên ngoài mà có tác dụng là làm đệm thôi. Thì hai chất này cho dù là tồn tại không lâu và chỉ là tạm thời thôi, nhưng vẫn có thể kết hợp với cả những tế bào, những cái phân tử ở trong da để mà nuôi dưỡng cái mô dưới da. Tuy nhiên cho dù có lành tính như thế nào đi chăng nữa thì việc tiêm vào trong da mặt thì cũng đã là một biện pháp xâm lấn rồi, nên là lúc này thì da của chúng ta cũng đang bị tổn thương. Các bạn phải tuyệt đối là tránh ánh nắng mặt trời và không nên sử dụng những biện pháp mà quá mạnh
với da trong giai đoạn này, kể cả là dùng hóa chất hay là dùng những biện pháp cơ học. Và tốt nhất thì nên ăn uống bổ sung những chất mà có thể giúp da là tái tạo một cách nhanh hơn, ví dụ như là hoa quả, trái cây này, nhiều chất chống oxy hóa, rồi omega 3, 6, 9. Lăn kim là một trong những biện pháp phổ biến nhất được sử dụng để điều trị sẹo rỗ vì hiệu quả cao mà nó mang lại. Thực ra thì lăn kim chúng ta có thể lăn kim tại nhà, có thể là lăn kim tại clinic, nhưng mà lăn kim mà để điều trị sẹo rỗ thì chắc chắn là phải là đến những cái cơ sở làm đẹp như là spa với clinic rồi. Bởi vì là nếu mà dùng ở nhà, thường chúng ta được khuyến cáo là chỉ sử dụng những đầu kim rất là ngắn thôi. Thường những đầu kim là 0.5 hoặc là 0.75 mm ấy, thì thường là tác dụng chủ yếu chỉ là giúp là dưỡng chất đi vào trong da một cách sâu hơn, đến lúc làm sáng da này, làm mờ thâm này, cũng có thể cải thiện ít nhiều lỗ chân lông. Chứ còn đối với cả sẹo rỗ thì chắc chắn phải là đầu kim dài hơn thế. Công nghệ lăn kim phi kim sử dụng thiết bị như là cây lăn hoặc cây bút với đầu kim nhỏ đâm xuyên qua da để đem các dưỡng chất qua những vết thương vi điểm. Vì những mũi kim này sẽ xuyên qua lớp biểu bì vào đến lớp bì nên sẽ kích thích phản xạ tự nhiên và cơ chế tự làm lành của cơ thể, dẫn đến sản sinh elastin và collagen, đồng thời giúp các hoạt chất trong các sản phẩm chăm sóc da thẩm thấu tốt hơn. Kết quả là da láng mịn, hồng hào và tươi trẻ hơn. Lăn kim và phi kim thì có gì khác nhau? Nói về dụng cụ sử dụng, lăn kim sử dụng một con lăn nhỏ có vòng quay xi lanh, trên đó có gắn khoảng 200 cho đến 540 cây kim, có tay cầm để di chuyển vòng kim trên da mặt. Còn phi kim là sử dụng công cụ được tích hợp nhiều đầu kim siêu nhỏ và gắn vào động cơ tương tự như máy xăm nhưng không phóng mực. Như vậy đối với lăn kim các bạn hoàn toàn có thể tự làm ở nhà, nhưng mà với phi kim thì cái thứ nhất ấy là cái bút chúng ta phải đi ở trên bề mặt da, rồi sau đó là chúng ta cũng phải hơi căng nhẹ da nữa, nên chắc chắn là phải có người khác làm cho mình. Thứ hai đó là đường đi của mũi kim. Lăn kim thì mũi kim sẽ đi theo đường chéo, còn đối với phi kim ý, thì sẽ tác động thẳng vào da theo chiều thẳng đứng. Rất là dễ hình dung đúng không nào? Nên là cùng với một chiều dài kim là 1 mm thì chắc chắn là phi kim sẽ đi vào sâu trong da hơn so với cả lăn kim, nên là cũng sẽ hỗ trợ là kích thích tăng sinh collagen tốt hơn. Thứ ba đó là những vết thương tạo ra trong quá trình điều trị. Vì là phi kim thì sẽ đi thẳng đứng vào trong da, nên là những tổn thương vi điểm ở trên bề mặt thì sẽ nhỏ và nhẹ hơn so với cả lăn kim đi xéo như thế này. Nói chung ấy, so với cả lăn kim thì phi kim sẽ mang lại một hiệu quả tốt hơn. Cũng chính vì vậy nên là thường ấy thì phi kim sẽ có chi phí cao hơn, rồi không tự làm được ở nhà. Nhưng mà cũng có một số các bác sĩ mà rất là hay kết hợp giữa phi kim với cả lăn kim, là lăn kim toàn mặt này, xong rồi sau đó là phi kim tập trung vào một số những điểm cần điều trị. Tại sao cần phải như thế? Thì thực ra là bởi vì là lăn kim bao giờ cũng nhanh hơn so với cả phi kim hết á. Nên là lăn kim xong rồi phi kim cũng được nếu mà da toàn mặt mà không có quá nhiều vấn đề. Cả phi kim và lăn kim đều là những biện pháp mà xâm lấn sâu, có thể dẫn đến nhiễm trùng này, để lại sẹo sâu hơn nếu mà không dùng đúng cách, hoặc là có một số những người mà không có gọi là kháng khuẩn, kháng viêm một cách triệt để thì có thể là để lại mụn nữa. Nên là trước khi mà làm thì tốt nhất là phải chọn một cái cơ sở rất là uy tín. Ngoài ra ở nhà thì những dụng cụ lăn kim của chúng ta đôi khi chúng ta có thể dùng lại sau khi mà đã tiệt trùng một cách hoàn hảo, đúng không? Lý do là bởi vì đối với cả những cái đầu kim ngắn ấy, chúng ta có thể lăn kim cách ngày hoặc là một tuần lăn kim vài lần thì sẽ không có nhiều thời gian để khiến cho những cái đầu kim của chúng ta bị mòn đi, bị oxy hóa hay là như thế nào đấy tác động ở bên ngoài. Còn đối với cả trong spa, đối với cả những cái liệu trình mà sâu mạnh như vậy thì chắc chắn là thường ít nhất phải là một tuần thì chúng ta mới được làm lại. Nếu như vậy thì phải chắc chắn là ở cơ sở mà các bạn tìm đến ý, thì không tái sử dụng dụng cụ và phải sát trùng dụng cụ một cách hoàn hảo. Ngoài ra, việc chăm sóc da sau khi lăn kim thì vô cùng quan trọng, nên nghe theo những hướng dẫn của bác sĩ. Và trong 3 ngày đầu tiên thì đặc biệt là phải tránh nắng tối đa. Nếu mà các bạn không muốn sử dụng kem chống nắng, bởi vì là trong một số trường hợp em cũng không biết là sản phẩm kem chống nắng các bạn dùng đang là gì. Nếu mà không tốt ấy, mà có khả năng chui vào những cái vết thương mà đang có vi điểm ở trên bề mặt da thì có khi là còn gây mụn nữa, hoặc là gây kích ứng cho da của bạn. Nên là nếu là da thật là khỏe và đảm bảo là đấy là một loại kem chống nắng mà dùng chuyên sau khi trị liệu, gọi là after treatment á, thì mới hẵng nên dùng. Còn nếu không thì các bạn tốt nhất là nên tránh nắng và sử dụng thêm viên uống hỗ trợ chống nắng. Ví dụ như là sau khi lăn kim xong ấy, thì làm sạch da ở nhà, các bạn nên sử dụng một dung dịch sát khuẩn, ví dụ như là betadine hoặc là một số những dung dịch tương tự như thế để làm sạch da, thay vì chỉ là sử dụng nước, thậm chí là nước muối. Thông thường nước muối thì hơi làm khô da. Betadine thì em thấy cũng khá là ổn.
Ngoài ra thì các bạn có thể sử dụng một số các loại xịt khoáng, ví dụ như là xịt Zero Zinc thì em thấy rất là hay, bởi vì nó có thành phần là zinc, vừa giúp là kháng viêm, vừa kháng khuẩn rất là tốt và sẽ ngăn ngừa là hình thành mụn ở trên da. Các bạn nên dùng một số các loại tinh chất hoặc là kem dưỡng có những tác dụng sau. Thứ nhất đó là tái tạo da, tăng sinh collagen, và cái thứ hai đó là làm mềm, làm dịu da. Tiếp theo, so với cả các phương pháp trên thì bóc tách vi điểm, hay đôi khi có một số chỗ thì sẽ gọi là cắt đáy sẹo rỗ vậy đó, thì sẽ mang lại hiệu quả cao hơn, nhưng mà mức độ xâm lấn và tổn thương thì cũng nhiều hơn. Bóc tách vi điểm là phương pháp phẫu thuật dưới da được áp dụng để cắt đứt sự liên kết giữa mô sẹo với chân sẹo bị xơ hóa, không được nuôi dưỡng để tái tạo và phục hồi lớp da bề mặt. Subcision sẽ được gây tê trong khi thực hiện. Sẹo không quá lớn thì có thể ù tê, còn đối với cả những sẹo lớn thì sẽ được trích tê. Dụng cụ y tế được dùng đó là kim Nocor xuyên vào da bên cạnh vết sẹo với độ nghiêng lên trên song song với bề mặt da, và sâu trong lớp bì cắt đứt các sợi xơ liên kết ở dưới da. Nghe mô tả như vậy thì các bạn cũng đã thấy là phương pháp này thì rất là phức tạp rồi đúng không? Đòi hỏi là phải độ tỉ mỉ và chính xác là rất là cao. Nếu mà người bác sĩ hoặc là chuyên gia mà xử lý cho các bạn ấy là một người lành nghề ấy, thì đã có thể xử lý được 70% vấn đề rồi, 30% còn lại sẽ là thuốc đặc trị mà các bạn dùng sau đó để tái tạo mô da. Ngoài điều trị thâm nám thì laser cũng được sử dụng để điều trị sẹo lõm. Có hai loại laser, đó là laser không xâm lấn và laser xâm lấn, nhưng mà để mà có thể xử lý được sẹo rỗ thì chắc chắn là phải sử dụng đến laser xâm lấn, và có hai loại đang phổ biến ở trên thị trường, đó là fractional CO2 và erbium gel. Laser là một biện pháp rất là tối tân được các bác sĩ ở bệnh viện này, ở các clinic này, ở các medical spa sử dụng này. Vấn đề duy nhất đó là giá của nó rất là cao, nên là các bạn nên cân nhắc tình trạng của mình để sử dụng. Và cái thứ hai nữa là thực sự đối với tất cả các loại laser thì cũng không nên quá lạm dụng, bởi vì là nếu mà chúng ta lạm dụng quá nhiều ấy, vì hy vọng là để da tái tạo nhiều hơn, nhưng các bạn biết rồi đấy, 20 tuổi thì 28 ngày da sẽ tái tạo, rồi 40 tuổi thì da 50 ngày mới tái tạo. Cho dù ấy là chúng ta kích thích tăng sinh collagen, nhưng mà chưa chắc là đã được nhiều như là chúng ta mong muốn, và sẽ dẫn đến tình trạng là da bị mỏng đi, chưa kể sẽ làm khô da nữa. Cũng giống như là sẹo lõm thì sẹo lồi chúng ta tùy thuộc vào mức độ nặng, nhẹ, cũng có thể một là sử dụng những biện pháp bôi tại nhà, hoặc là sử dụng những biện pháp công nghệ cao can thiệp sâu tại các thẩm mỹ viện, tại các spa, clinic. Đối với những sẹo lồi mới và nhỏ ấy, thì chúng ta có thể sử dụng những loại sản phẩm bôi tại nhà như là gel silicone này, hoặc là onion extract cream, tức là mấy loại kem mà có chiết xuất từ hành tây á. Việc sử dụng gel silicone trị sẹo lồi đã được nhiều nghiên cứu chứng minh. Trong đó có một nghiên cứu được thực hiện trên 30 người đã sử dụng gel silicone trên vết sẹo 2 lần mỗi ngày. Sau 1 đến 3 tháng, vết sẹo được cải thiện 40% so với lúc ban đầu. Một số loại gel silicone trị sẹo lồi phổ biến hiện nay bao gồm có Scarguard MD hay là tấm dán trị sẹo Scar FX. Một nghiên cứu ở trên NCBI đã chỉ ra rằng nếu mà sử dụng kem bôi chứa hành tây ấy, thì sẽ giúp cải thiện đáng kể sự xuất hiện, hình thành của sẹo sau 4 tháng kiên trì sử dụng mỗi ngày một lần. Gợi ý một số sản phẩm kem bôi chứa hành tây giúp trị sẹo như là Scar Aesthetic Aquaphor Healing Ointment. Thực ra trong nhiều trường hợp khi mà chúng ta có những cái vết thương chưa biết là sau đó sẽ để lại sẹo lồi hay là sẹo lõm ấy, thì lời khuyên của Emmy đó là ngay khi mà vết thương bắt đầu lên da non ấy, thì chúng ta nên sử dụng những sản phẩm mà điều trị sẹo. Ví dụ như là Emmy vừa nói có chiết xuất từ hành tây này, hoặc những sản phẩm điều trị sẹo như là Hero Scar cũng được, rồi Dermatix Ultra, có Tracobax thì nó cũng sẽ giúp là hạn chế sự hình thành của vết sẹo. Trường hợp mà bị sẹo lồi phì đại do mụn thì rất là hiếm gặp. Nó vẫn có thể gặp sẹo lồi nếu mà chúng ta bị những vết thương ở ngoài da, xong rồi ăn nhiều những cái thực phẩm ví dụ như là đồ nếp này, hoặc là rau muống này, thịt bò này. Và nếu mà trong trường hợp mà chúng ta gặp sẹo lồi lớn á, thì phải sử dụng đến những biện pháp mà can thiệp sâu, ví dụ như là tiêm steroid, hoặc là sử dụng nitơ lỏng, đó là phương pháp cryotherapy, hoặc là dùng laser. Trong đó phương pháp điều trị xâm lấn phổ biến nhất để xử lý sẹo lồi đó chính là tiêm steroid. Vì sẹo lồi xuất hiện do sản xuất quá mức collagen nên tiêm steroid sẽ giúp khống chế sự sản sinh collagen theo hai cơ chế: giảm oxy và chất dinh dưỡng ở vết sẹo bằng cách ức chế sự gia tăng tế bào keratin và nguyên bào sợi, kích thích sự tiêu hủy collagen lắng động. Theo các chuyên gia da liễu thì tiêu chuẩn lâu dài
trong việc tiêm steroid đó là sử dụng một liều triamcinolone acetonide khoảng từ 10 cho đến 40 mg và sẽ phải tiêm giảm đau 1 đến 2 tiếng trước khi tiêm steroid. Nhược điểm của phương pháp này đó là vẫn có nguy cơ tái phát và không khỏi hoàn toàn đối với những sẹo lồi đã lâu năm. Nghe thì có vẻ đơn giản nhưng không hề đơn giản một chút xíu nào. Em thấy là cái gì mà cứ tiêm thì không đơn giản đâu. Bởi vì là nếu mà tiêm quá liều thì chắc chắn là gây teo da, tiêm sai vị trí thì tác dụng phụ mà lại còn không xử lý được sẹo lồi. So với cả phương pháp tiêm steroid đó, thì cryotherapy hay tức là sử dụng nitơ lỏng ấy thì sẽ có tác dụng cao hơn trong việc xử lý sẹo lồi. Và để mà theo được phương pháp này ấy, thì mỗi bệnh nhân sẽ cần khoảng 2 đến 3 lần điều trị, mà mỗi lần điều trị chưa đến 25 giây. Về phương pháp cryotherapy thì Emmy cũng đã có chia sẻ trong video clip trước về trị thâm nám đổi màu tàng nhang rồi, các bạn có thể theo dõi ở link phía dưới nhé. Loại laser được sử dụng để điều trị sẹo lồi ấy là laser sung nhuộm và có tên viết tắt đó là PDL. Và giống như là thường lệ, sau khi mà nói về những phương pháp mà điều trị chuyên sâu ấy thì Emmy sẽ nói về những lưu ý các bạn cần phải ghi nhớ để chúng ta không tự mình phá vỡ tất cả những công trình của chúng ta ở trước đó. Lưu ý đầu tiên đó chính là chống nắng và chống nắng. Lưu ý thứ hai đó là điều trị càng sớm càng tốt. Bởi vì là nếu mà còn mới thì hiệu quả nhanh, tốn ít chi phí, lâu rồi thì sẽ khó điều trị và chắc chắn là phải sử dụng những biện pháp mà mạnh và xâm lấn nhiều hơn. Lưu ý thứ ba đó là các bạn hãy tìm một cơ sở thật là uy tín, giống như là Happy Skin Medical Spa chẳng hạn. Và chắc chắn là một lời cam kết của Emmy đối với các bạn đó là Emmy cam đoan là sẽ cố gắng mang lại dịch vụ tốt nhất cho các bạn. Nếu mà có bất kỳ một vấn đề gì xảy ra thì Emmy cũng sẽ đứng ra tự chịu trách nhiệm và xử lý cho đến cùng cho các bạn. Nhưng mà nói chung ý là một phác đồ để mà điều trị ý, thì đôi khi không phải là chỉ một lần là xong đâu, mà sẽ cần phải có nhiều lần, thậm chí là kết hợp nhiều phương pháp với nhau. Ví dụ nhá, chúng ta vừa phải bóc tách vi điểm, tức là cắt đáy sẹo rỗ nhá, rồi chúng ta cũng phải kết hợp với cả peel nữa thì mới làm đầy được những cái vết sẹo. Nên là đôi khi thì Emmy thấy rằng là các bạn cũng hơi nóng vội, là mong muốn là có nhìn thấy kết quả ngay lập tức. Cái này thì cũng đúng thôi, nhưng mà cái gì cũng cần thời gian, đúng không? Nên là chúng ta cố gắng là duy trì theo đúng một cái liệu trình phác đồ đã đề ra trước khi mà bỏ ngang giữa chừng. Bởi vì là đôi khi mà bỏ ngang như thế thì nó vừa tốn tiền ý, mà cũng lại không mang lại hiệu quả. Và trong nhiều trường hợp ấy, nếu mà chúng ta bỏ dở mà không theo hướng dẫn của bác sĩ, thậm chí còn tệ hơn so với cả lúc ban đầu. Thứ tư đó là chế độ ăn uống. Thực sự đó là hồi ngày xưa em mới thấy là mọi người đâu có dùng mỹ phẩm nhiều đâu, chủ yếu là do ăn uống rất là healthy và thực phẩm hồi đấy thì sạch ấy. Nhưng mà bây giờ thì lối sống thì đã không còn được lành mạnh như ngày xưa nữa, rồi chưa kể là chúng ta ăn những cái thực phẩm rất không healthy. Nên là chỉ cần điều chỉnh lại một chút xíu thôi, ăn nhiều vitamin này, rồi nhiều chất chống oxy hóa này, nhiều chất đạm này. Nếu mà những người nào mà bị sẹo lồi thì chắc chắn là phải hạn chế, như là thịt gà này, thịt bò này, rau muống này, rồi đồ nếp này, thì chắc chắn là da rẻ của chúng ta cũng như là vấn đề sẹo cũng sẽ được xử lý. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip này. Một số những hình ảnh minh họa ở trong video clip ý, thì đó là dịch vụ mà đang được thực hiện ở trong Happy Skin Medical Spa. Và spa đầu tiên của Happy Skin thì cũng đã khai trương rồi. Emmy rất là hoan nghênh và rất là mong là các bạn sẽ ủng hộ, và hẹn gặp lại các bạn không xa ở Happy Skin Medical Spa. Cũng như là hàng tuần chúng ta vẫn gặp nhau ở trên YouTube channel của Happy Skin. Có bất kỳ những câu hỏi nào hoặc là bất kỳ những yêu cầu nào của các bạn thì nhớ là tiếp tục comment ở phía dưới cho Emmy nhé. Bye bye và hẹn gặp lại trong những video clip tiếp theo.